Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn đến video khác của Johnny nha. So, here I'm working on the Cambridge number 15 academic practice textbook. And this one is the test number 3, reading passage number 2. And I'm doing my video on that. Ở video này mình sẽ làm cái phần mà test số 3, reading passage số 2 của cuốn Cam 15 Academic Practice Test nha các bạn. So here we have the desalinator producing clean water. So basically I will do 3 things in this video. Mình sẽ làm 3 thứ trong video này. First, I will try to help you practice your pronunciation by you just have to repeat out to me when I read them slowly. Okay. Đầu tiên các bạn sẽ luyện phát âm. Thì mình sẽ đọc chậm rãi, các bạn để ý những cái âm cuối các thứ nha, và những âm như thế nào, trọng âm như thế nào, anything like that. So the second thing is I'll translate into English, easier English, and Vietnamese for people to understand better. So learn things in context, don't learn things like separately, okay? Học theo ngữ cảnh nha mấy bạn. Cái thứ nhì là mình sẽ dịch nghĩa tiếng Anh đơn giản hơn, hoặc là dịch nghĩa tiếng Việt ra để cho các bạn thể học từ theo ngữ cảnh một cách dễ dàng hơn. And finally, I'll just answer the questions and explain why I can come up with that answer. Và cuối cùng là mình sẽ giải thích cái câu trả lời và tại sao mình có thể đến được cái câu trả lời như vậy. Okay. Now, so first thing first, you should have done this reading practice before you watch this video, okay? Các bạn nên làm cái phần reading passage này trước khi mà các bạn coi cái video này. Tại vì cái video này chỉ là giải đề mà thôi, nó chỉ để giải thôi, giải thích thôi. This video is mainly for explanation, so that's why I told you you should have done this reading passage before you attempt to watch this video. Okay. This is only for explanation, extra explanation. Alright. The desalinator producing clean water, cái máy mà khử mặn dựa vào năng lượng mặt trời, sản sinh ra nước sạch. A. Traveling around Thailand in the 1990s, William Jansen was impressed with the basic rooftop solar heating systems that were on many homes, where energy from the sun was absorbed by a plate and then used to heat water for domestic use. Đi du lịch vòng quanh Thái Lan vào những năm 1990, William J. Jansen đã rất là ấn tượng với những cái hệ thống mà làm nước nóng từ pin mặt trời mà nằm trên mái nhà, rất là cơ bản, mà nó nằm ở trên nhiều cái hộ gia đình, nơi mà cái năng lượng từ ánh sáng mặt trời nó được hấp thụ bởi một cái miếng plate, một cái miếng pin, và sau đó pin mặt trời, và sau đó được dùng để mà làm nóng nước lên để cho cái sử dụng gia đình. Domestic use means like to be used inside of the family, sử dụng trong hộ gia đình. 2 decades later, Jansen developed the basic idea he saw in Southeast Asia into a portable device that uses the power from the sun to purify water. 2 thập kỷ sau đó, tức là 20 năm sau đó, Jansen mới phát triển ra ý tưởng cơ bản mà ông ta đã thấy ở Đông Nam Á thành một cái cỗ máy thiết bị mà đem đi được dễ dàng. Portable means you can carry them easily. It's very portable means it's very compact and you can carry them easily because they are lightweight. Portable là nó nhẹ nhàng, dễ đem đi. Thì 20 năm sau đó, Jansen mới phát triển cái ý tưởng cơ bản mà ông ta thấy ở Đông Nam Á thành một thiết bị dễ đem đi được, mà nó sử dụng năng lượng từ mặt trời để mà lọc sạch nước, lọc cho nó sạch nước. So to purify water means to make water pure and remove any bad things from the water, or to clean the water. B. The desalinator operates as a mobile
mobile or mobile is okay. Mobile desalination unit that can take water from different places, such as the sea, rivers, boreholes, and rains. So boreholes mean the well. You know, you can dig a hole on the ground and create a borehole. That is also called the well. Các bạn có thể cái borehole là cái giếng. And purify it for human consumption. Cái máy desalinator này nó vận hành như là một cái đơn vị mà khử mặn mà di động. So desalination, de mean remove, sal means salt. Khử mặn, desalt. That can take water from different places, mà có thể đem nước từ nhiều nơi khác nhau. Ví dụ như là ở đại dương, biển, các dòng sông, mấy cái giếng đóng và nước mưa, và làm sạch nó để cho cái sự tiêu thụ của con người. It is particularly valuable in regions where natural groundwater reserves have been polluted, or where seawater is the only water source available. Nó đặc biệt điển hình là có giá trị ở những cái vùng nơi mà cái nước ngầm tự nhiên á, những cái nguồn nước ngầm tự nhiên á, nó đã bị làm ô nhiễm, hoặc nơi mà cái nước biển á, nó là cái nguồn nước duy nhất mà có thể được sử dụng. Nguồn nước duy nhất có mặt luôn á, để sử dụng á. Johnson saw that there was a need for a sustainable way to clean water in both the developing and the developed countries when he moved to the United Arab Emirates and saw large-scale water processing. Johnson đã thấy rằng đã có một cái nhu cầu để có một cái cách để mà bền vững bảo vệ môi trường, để mà có thể làm sạch nước ở cả những quốc gia đang phát triển và đã phát triển, khi mà ông ta chuyển đến sống ở cái gọi là các tiểu vương quốc Ả Rập thống nhất á. Và ông thấy được những cái cỗ máy mà gọi là xử lý nước mà dưới cái phạm vi lớn. Large scale water processing mean like he saw massive factories, very big, massive, complex factories that can be used to clean water. In the UAE, I was confronted with the enormous carbon footprint that the Gulf nations have because of all of the desalination that they do, he says. So desalination means removing the salt from the water. Tôi đã đối diện với lại cái carbon footprint means like how much CO2 is released to the environment as a result of some particular activities of human. Cái dấu chân carbon tức là cái CO2 mà được thải ra do những hoạt động của con người á. Tôi đã đối diện với cái dấu chân carbon mà rất là to lớn mà những nước vùng vịnh nó đã có, bởi vì tất cả những cái hoạt động khử mặn mà họ đã làm. Ông ta nói C. The desalinator can produce 15 liters of drinking water per day, enough to sustain a family for cooking and drinking. Cái máy desalinator này có thể sản sinh ra 15 lít của nước mà uống được một ngày, đủ để mà cung cấp vững bền luôn, đủ mà cung cấp cho một cái gia đình cho hoạt động nấu ăn và để uống. Its main selling point is that unlike standard desalination techniques, it doesn't require a generated power supply, just sunlight. Main selling point means like the best thing that people come to buy that product for. Why people come to buy this product for? That's the best thing that the product offer. Cái thứ tốt nhất mà cái sản phẩm đó nó offer, nó cho được, nó có được. Đó là cái mà điểm mà gọi là main selling point đó. Cái điểm mà gọi là để cho người ta mua ngay lập tức, người ta muốn mua ngay lập tức luôn, là rằng
không giống những cái kỹ thuật mà khử mặn truyền thống mà tiêu chuẩn, thì nó không có yêu cầu phải có một cái nguồn cung cấp điện mà được tạo ra. Nó chỉ có cần là ánh sáng mặt trời thôi, just sunlight. You don't need a power supply, but just sunlight. It measures 120 centimeter by 90 centimeter, and it's easy to transport thanks to its two wheels. Nó đo được là kích cỡ là 120 nhân cho 90 cm, và nó dễ dàng di chuyển nhờ vào hai cái bánh xe của nó. Water enters through a pipe and flows as a thin film between a sheet of double glazing and the surface of a solar panel where it is heated by the sun. Nước thâm nhập vào một cái ống, nước đi vào một cái ống và nó chảy như một cái dòng, như một cái lớp mà rất là mỏng giữa những cái tấm double glazing, những cái tấm mà giống như là cái miếng đôi vậy đó. Double glazing means like a double layers of the solar panel. Nó giống như là cái miếng đôi, là hai cái lớp của cái tấm pin mặt trời á. And the surface of the solar panel, so it means the water flow on top of the solar panel. Và nó chảy ở trên bề mặt của cái tấm pin mặt trời, tức là nó chảy ở bên trên cái tấm pin mặt trời này, nơi mà nó được làm nóng lên bởi ánh sáng mặt trời. The warm water flows into a small boiler, heated by a solar-powered battery, where it is converted to steam. Cái nước ấm này nó chảy vào một cái đồ gọi là để làm cho sôi lên, một cái gọi là cái nơi để mà đun sôi lên nhỏ thôi. Mà cái đồ đun sôi này được làm nóng lên bởi cái pin mặt trời á. Nơi mà cái nước, it is here the hot water, the warm water. Cái it này là cái warm water này. The warm water is converted to steam. Nơi mà cái nước ấm này được biến thành hơi nước. When the steam cools, it becomes distilled water. Khi mà cái hơi nước này nó ngưng tụ, nó lạnh lại thì nó trở thành nước cắt, chân cắt. The device has a very simple filter to trap particles, and this can easily be shaken to remove them. So particles means like any small little things in the water that you don't want. Những cái tiểu thể nhỏ trong nước, những cái thứ nhỏ nhoi trong nước mà bạn không muốn á. Đó là những cái tiểu thể, những cái thứ nhỏ bé. Cái thiết bị này nó có một cái lọc nước rất là đơn giản để có thể nó bắt lại những cái tiểu thể, những cái thứ nhỏ nhoi này. Và cái này có thể dễ dàng, cái này, this is a device here. Cái this này là cái thiết bị này, có thể dễ dàng lắc lên, shaken, you can shake it, có thể dễ dàng lắc lên để mà loại bỏ chúng. Dumb here is the particles. Loại bỏ chúng là những cái tiểu thể này. There are two tubes for liquid coming out. One for the waste, salt from seawater, fluoride, etc. And another for the distilled water. Có hai cái ống cho cái chất lỏng đi ra ngoài. Một cái là cho cái nước thải, thì nó bao gồm muối từ nước biển nè, fluoride tức là fluor của Việt Nam mình á, vân vân. Và một cái ống khác là dành cho nước đã được chưng cất. The performance of the unit is shown on an LCD screen and transmitted to the company which provides servicing when necessary. This is an adjective, okay? Tính từ nha. Necessary, những âm đầu. Cái thành tích, tức là cái vận hành, cái thành tích đó nó làm được cái gì? Thành tích của cái đơn vị này, của cái thiết bị này thì được ghi ra, được hiển thị lên trên một cái màn hình LCD, và nó được đưa đến một cái công ty mà cung cấp cái sự mà servicing, cung cấp cái sự mà gọi là sửa chữa dịch vụ khi mà cần thiết. D.
A recent analysis found that at least 2/3 of the world's population lives with severe water scarcity for at least a month every year. Một cái sự phân tích gần đây đã thấy rằng ít nhất 2/3 của dân số thế giới sống với cái sự khan hiếm nghiêm trọng về nước luôn á. So scarcity means very scarce, it's very rare. You can hardly find it. It's very rare, it's difficult to find water. Which means water shortage. Sự khan hiếm về nước á, cho ít nhất là 1 tháng mỗi năm. Jensen says that by 2030, half of the world's population will be living with water stress, where the demand exceeds the supply over a certain period of time. Jensen nói rằng, cho đến năm 2030, một nửa dân số thế giới sẽ đang sống với cái sự căng thẳng về nguồn nước, nơi mà cái nhu cầu á, nó vượt quá cái nguồn cung cấp cho một số cái khoảng thời gian nhất định nào đó. It is clearly important that a sustainable solution is brought to the market that is able to help these people. He says, rất là quan trọng rằng một cái giải pháp mà vững bền bảo vệ môi trường có thể được đem đến thị trường, mà giải pháp này có thể giúp những người này. Ông ta nói, many countries don't have the money for desalination plants, which are very expensive to build. Nhiều đất nước không có đủ tiền đâu, không có tiền luôn á, cho những cái gọi là nhà máy khử mặn, mà những cái nhà máy này rất là mắc tiền để xây dựng. They don't have the money to operate them. They are very maintenance intensive. Maintenance intensive means like it takes a lot of money and effort to maintain these desalination plants. So it means that you have to put a lot of labor, a lot of work just to keep these plants working properly. Chúng rất là đòi hỏi bảo trì rất là kinh khủng. Tức là sao? Phải tốn rất nhiều giờ lao động và tiền bạc và sức lực để mà giữ cho mấy cái nhà máy khử nó vận hành cho tốt. And they don't have the money to buy the diesel to run the desalination plants. So it's a really bad situation. Và họ không có tiền luôn để mà mua cái dầu diesel á, để mà vận hành những cái gọi là nhà máy khử mặn này. Cho nên nó thật sự là một cái tình huống rất là tệ luôn. Okay, E. The device is aimed at a wide variety of users, from home own. Không phải là own nha, không có own gì đó. Own. From home owners in the developing world who do not have a constant supply of water to people living off the grid in rural parts of the US. People living off the grid mean like people who do not live near to main cities or town, so they do not get access to like electricity. So they do not live with electricity. Những cái người mà sống ra ngoài mạng lưới, tức là họ không sống gần với dân cư, không sống gần thành phố, không sống gần thị trấn, cho nên họ không có điện luôn á, không có mạng lưới điện luôn á. Cái thiết bị này được nhắm vào một sự đa dạng chủng loại những người dùng, tức là rất nhiều loại khách hàng người dùng khác nhau, từ những người chủ gia đình ở những đất nước đang phát triển mà không có được cái nguồn cung cấp nước đều đặn, đến những cái người mà sống mà không có điện luôn á, không ở gần mạng lưới, tức là không có điện luôn á, ở những cái vùng mà hẻo lánh của nước Mỹ. The first commercial versions of the desalinator are expected to be in operation in India early next year,
after field tests are carried out. Cái phiên bản thương mại đầu tiên của cái desalinator này được mong đợi là nó sẽ được đưa vào vận hành ở Ấn Độ vào cái nửa đầu của năm sau. Sau khi mà những cái kiểm tra đánh giá thực tế nó được thực hiện. The market for the self-sufficient devices in developing countries is twofold. Twofold means there are two different things in here. One is those who cannot afford the money for the device outright and pay through microfinance. And the second, and middle income homes that can lease their own equipment. Their own equipment. Okay. Cái thị trường dành cho những cái thiết bị mà nó có thể tự vận hành được một cách mà hiệu quả. Ở những đất nước đang phát triển thì nó là hai lần lận. Một, thứ nhất là những người không thể nào mà chi trả được tiền cho cái thiết bị đó ngay lập tức được, và phải trả thông qua cái microfinance, tức là kinh tế vi mô, tức là trả góp á. So pay through microfinance means like they have to pay in installments. Like every month you pay that much money until you can pay off the price of the device. Mỗi tháng trả góp bao nhiêu đó, xong rồi cuối cùng cũng trả được hết. Và cái thứ hai là những gia đình mà có thu nhập trung bình mà có thể cho thuê cái thiết bị của riêng họ. People in India don't pay for a fridge outright. They pay for it over 6 months. 6 months. Những người ở Ấn Độ họ không có trả cho một cái tủ lạnh ngay lập tức đâu, mà họ phải trả nó trong vòng 6 tháng, tức là trả góp á. So it means they have to pay in installments or they pay through microfinance. They would put the desalinator on their roof and hook it up to their municipal supply, and they would get very reliable drinking water on a daily basis, Johnson says. Họ đã từng họ có thể đặt cái desalinator này lên trên cái mái nhà của họ và đính nó vào và gắn nó vào với lại cái nguồn cung cấp điện của địa phương. Municipal supply means like the public for the whole city or the whole town. Nguồn cung cấp của địa phương, nguồn cung cấp của thành phố hoặc là địa phương, gắn nó vào cái nguồn cung cấp địa phương, và họ có thể có được là cái nước sạch mà rất là đáng tin cậy, tức là nước sạch mà có thể rất là đáng tin cậy để uống được á, hàng ngày luôn. Johnson nói, in the developed world, it is aimed at niche markets. It is aimed at niche markets where tap water is unavailable. For camping on boats, or for the military, for instance, trong những cái đất nước đã phát triển thì nó được nhắm vào cái thị trường niche, thị trường rất là đặc biệt mà chỉ có cái thị trường rất đặc biệt này, nơi mà nước sạch nó không có. Ví dụ trên tàu thuyền này, hoặc là trên lúc cắm trại nè, hoặc là cho quân đội, ví dụ như vậy. F. Prices will vary according to where it is bought. Cái giá cả nó sẽ biến thiên thay đổi. Vary means change, dựa vào cái nơi nào người ta mua nó. In the developing world, the price will depend on what deal aid organizations can negotiate. Trong những cái đất nước đang phát triển thì cái giá thành nó sẽ phụ thuộc vào là những cái tổ chức trợ giúp á, họ có thể thỏa thuận thương lượng được cái deal như thế nào. In developed countries, it is likely to come in at $1,000 or 685 pounds a unit, said Johnson. Ở những đất nước đã phát triển thì là
nó có thể có tiềm năng, rất là có khả năng là nó sẽ có giá là 1.000 đô một đơn vị, hoặc là 1.000 đô một cái cỗ máy này, hoặc là tương ứng là 685 bảng. Ông Johnson nói, We are a venture with a social mission. A venture means like they are a business that take a lot of risk. Một cái doanh nghiệp mà gọi là rủi ro hơi bị nhiều đấy. Với một cái nhiệm vụ mà xã hội, chúng ta là một cái doanh nghiệp có rủi ro với một cái nhiệm vụ xã hội. We are aware that the product we have envisioned is mainly finding application in the developing world and humanitarian sector, and that this is the way we will proceed. Chúng tôi có ý thức rằng cái sản phẩm mà chúng tôi đã mường tượng ra được, envision means you can think about it, you can make it, you can think about that product and you can design that product, you make it. Chúng tôi biết được rằng cái sản phẩm mà chúng tôi đã mường tượng ra được á, thì là phần đông là nó sẽ tìm thấy được cái ứng dụng ở những nước đang phát triển và cái lĩnh vực mà gọi là nhân đạo, và rằng đây là cái cách mà chúng tôi sẽ tiến đến, chúng tôi sẽ làm việc theo cái kiểu như vậy. We do realize though that to be a viable company there is a bottom line to keep in mind, he says. A bottom line means the core. The bottom line is the most important thing. Cái quan trọng nhất là cái bottom line. Chúng tôi nhận ra rằng mặc dù là để trở thành một cái công ty mà tồn tại được, viable basically means survivable. They can survive. La vie, cuộc sống. La vie in France means the life in English. So viable company here means like a company that is surviving, that can survive. Chúng tôi nhận ra rằng là dù gì đi nữa, để trở thành một công ty mà tồn tại được thì có được một cái điều tối quan trọng nhất để giữ trong đầu. Ông ta nói được rằng là phải có lợi nhuận. It means that he implies that they have to make a profit somehow, or they have to get the money from somewhere. Tức là ông ta nói là cần công ty muốn vận hành á, thì phải có tiền ở đâu đó. G. The company itself is based at Imperial College London, although Johnson, its chief executive, still lives in the UAE. Bản thân cái công ty này được đặt trụ sở ở cái gọi là Imperial College, là cái đại học hay là cao đẳng hoàng gia của London. Mặc dù là Johnson, cái người giám đốc điều hành của nó, vẫn sống ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. It has raised £340,000 in funding so far. Nó đã có thể gom vốn, nó có thể gọi vốn được 340.000 bảng về tiền vốn từ trước đến giờ. Within 2 years, he says, the company aims to be selling 1,000 units a month, mainly in the humanitarian field. Trong vòng 2 năm, ông ta nói, công ty nhắm đến là có thể bán được 1.000 cái máy một tháng. Phần đông là ở cái lĩnh vực, cái mảng gọi là nhân đạo. They are expected to be sold in areas such as Australia, Northern Chile, Peru, Texas, and California. Chúng được mong đợi là có thể được bán. Chúng được mong đợi là có thể được bán ở những cái khu vực ví dụ như nước Úc nè, phía bắc của Chile nè, Peru, vùng Texas và California. Alright, I'll take a little bit of a break now. Okay, and now we will move on to the question. So basically there is a reason why they put a list of heading before the reading passage itself. Nó có lý do tại sao mà cái phần list of heading này nó nằm ở đầu luôn, nằm trước luôn cái đoạn đọc các bạn. Because basically
they ask you to read this list of heading first before you attempt to read this reading passage. Bởi vì cái list of heading này là người ta có ngụ ý là người ta kêu mình đọc cái danh sách những tiêu đề này trước khi mà mình đọc cái bài đọc. Okay, so let's look at this one. Reading passage 2 has 7 sections A to G, of course, and you have to choose the correct heading for each section from the list of headings below. Các bạn phải chọn từ A đến G là nó tương ứng với cái tiêu đề nào trong mấy cái tiêu đề sau đây. And of course, there will be much more headings than you actually need, just to prevent people from, just guessing, and getting it right, Nó có nhiều cái câu mà để gài mình, cho nên có rất nhiều những cái heading mà mình sẽ không cần xài để mà chống trường hợp mà đánh lụi. Now, list of heading. So section A, which one? Section A is basically number 3, which is from initial inspiration to new product. Từ cái inspiration, what is that in Vietnam? I forgot. Từ cái ấn tượng đầu tiên. Initial mean the first impression or first inspiration. Từ cái ấn tượng, từ cái ấn tượng đầu tiên với lại đến lại một cái sản phẩm mới. So basically section A, if you read this one, you will see why this heading is the right one for it. So look at section A. You can see that William Johnson saw the equipment in Thailand, and he developed a basic idea, right, into a portable device. So the main thing here talks about like what he saw initially, and he come up with a new idea or for a new product. Cái đoạn A các bạn thấy là cái ông này ông thấy được cái gì ở Thái Lan, và sau đó ông mới ra được ý tưởng để tạo thành một thiết bị này. Cho nên đây chính là cái từ những cái mà đem lại cảm hứng đầu tiên đến với lại cái sản phẩm mới là như vậy. So section A, the best one is number 3, from initial inspiration to new product. Section B, the answer is number 6, which is cleaning water from a range of sources. Cái việc mà lọc nước từ một cái phạm vi những cái nguồn khác nhau. So basically, if you look at B, you can see different sources here, different places here: sea, river, boreholes, rain, and then natural groundwater that had been polluted, or where seawater or only seawater available. So 6 different sources, 6 cái nguồn khác nhau là. And then also he saw like they do a lot of desalination in UAE, so it means it's only available as seawater in UAE. Chỗ UAE ông nói là ông thấy một cái máy, những cái máy mà khử mặn, những cái thiết bị khử mặn rất là lớn ở UAE, tức là cái chỗ UAE này, những tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất này, nó chỉ có seawater là cái nguồn nước duy nhất thôi. So basically the whole thing in paragraph B talk about sources of water, right? And it's about how to clean water from these different sources. Cái đoạn B nó nói về rất nhiều nguồn nước, và nó cũng nói về cái chuyện mà lọc nước từ nhiều cái nguồn như vậy. Cho nên là đoạn B là ý số 6. Cleaning water from a range of sources. So that's B, yeah? Now, section C. Section C is basically number 5. What makes a device different from alternatives? Điều gì làm cho một cái thiết bị nó khác những cái tùy chọn khác? So alternative mean other products. What makes this device different from other products? So look at C. They say that the desalinator, unlike standard desalination techniques, it doesn't require generated power supply, just sunlight. So this is the thing that is different from other alternatives. And yes, and basically here, after that, they provide more information on the products, and that it's only operated by the sun, and how can the sun help the device to clean water.
Cái khúc này nó nói là cái điểm khác biệt lớn nhất so với lại những thiết bị khác đó là nó chỉ dùng năng lượng mặt trời mà thôi, và nó không cần nguồn pin. Và những cái ý tiếp theo này là nó cung cấp thêm thông tin là làm thế nào năng lượng mặt trời có thể được dùng để mà lọc nước. Cho nên là cái ý chính của đoạn C này chính là điều gì làm thiết bị này khác biệt khỏi những thiết bị khác. Số 5. So basically for section C, the best heading is what makes device different from other alternatives, because you can see here basically this idea, just sunlight, and then they further explain how sunlight can be used to clean water in this device. So section C is 5. What makes a device different from other alternatives? Now, section D, it's number 10. The number of people affected by water shortages. Số lượng người bị ảnh hưởng bởi cái sự thiếu hụt về nguồn nước. So for D, they say by 2030, half of the world population will be living in water stress. So this is a number of people affected by water shortage. Đó, cái số lượng người bị ảnh hưởng bởi cái sự căng thẳng, tức là thiếu hụt nước ấy. And then the other sentences provided more information on how dangerous or how bad the situation is. Những câu khác nó chỉ cung cấp thêm ý kiến, cái thông tin về cái vấn đề này nó phức tạp và nó nguy hiểm, nó tệ như thế nào thôi. And then this sentence, a recent analysis found that at least 2/3 of the world population live with severe water scarcity. So this is a number of people affected by water shortage. Đây cũng là cái lượng người bị ảnh hưởng bởi sự khan hiếm nước nè. So basically, 4 sentences, no, 4 lines for a number of people, and the other one just further explain. 4 dòng để nói về cái chuyện một số lượng người bị ảnh hưởng, và những dòng còn lại để cho thêm thông tin về cái sự tệ hại của tình huống này. So basically, section D is the number of people affected by water shortages. Now, next one is number 4. Section E is number 4. The range of potential customers for the device. Cái phạm vi những khách hàng tiềm năng cho cái cỗ máy này. So it means who will buy this device. So section E, you look at this one. They talk about the users, aim at users, homeowners, the people who living off-grid in the US, then in developing world, those who cannot afford to pay the money outright, and then middle income homes. So there are 4 things. And then in developed world, as niche markets like camping boats for the military, so those are the people who will buy this product. Đó, nguyên cái đoạn E nó nói về tất cả những người nào sẽ mua nè, bao gồm nhiều thứ, homeowner, đủ thứ lâm. Các bạn thấy nè, có thể, cho nên là section E là phạm vi những cái khách hàng tiềm năng cho cái cỗ máy này. So section E is it's the range of potential customers for the device. Section F is number 8. Profit not the primary goal. Lợi nhuận không phải là mục tiêu chính. Why? Look at this one. They say that we are a venture with a social mission. We are aware that the product we have envisioned is mainly finding application in developing world and humanitarian sector. Humanitarian sector means like they do it not for the money but to help the people to survive better. Mảng nhân đạo tức là họ làm cái đó không phải vì tiền, mà chỉ làm vì để giúp đỡ con người ta sống tốt hơn mà thôi. And that is the way we will proceed. So it means that they will go into that direction, humanitarian section. And humanitarian means like they do that not just for the money. They do that because they want to help people. So profit is not the primary goal. Đó, họ nói là họ làm vì nhân đạo, tức là đâu phải là cái lợi nhuận là cái chính đâu. So section F is
Number 8, profit not the primary goal. Section G. Section G is number 1, the first one. Getting the finance for production. Lấy được cái tài chính để mà sản xuất nó. So it means like getting the money for producing this device. Lấy tiền để mà xây dựng, sản sinh ra cái thiết bị này. And then they say it has raised £340,000 in funding so far. So that is the funding that they raised. The company aimed to be selling 1,000 units a month, mainly in the humanitarian field. They are expected to be sold in areas such as Australia, blah blah blah. So these are 3 ways that the company can get the money for producing this device. Đó, nó nói là 3 cách nè. Thứ nhất là nguồn vốn mà được gây dựng lên, nguồn vốn mà có thể kêu gọi nè. Thứ nhì là bán được 1.000 máy một tháng nè. Và thứ ba là bán ở những cái khu vực như thế này. Đó là những cách để mà có tiền cho cái production. Those are the ways to get the finance for production, right? So that's why section G is number 1, getting the finance for production. Now, so basically, of course, there are a lot of headings that you do not need to use. Có nhiều cái tiêu đề nó bẫy, mình không cần sử dụng. The first is unexpected benefits. So if you read the whole passage, there were no benefit that is unexpected. There were no surprising benefits at all. So this information is clearly not there. Đương nhiên mình coi nguyên cả bài mình chẳng thấy cái lợi ích gì mà không được mong đợi cả. Chẳng có cái gì đáng ngạc nhiên cả. Cho nên cái ý này là ý để bẫy, ý để trống, ý nó không có chọn. And then overcoming production difficulties is not even there because the whole reading passage does not talk about any difficulty with the production at all, let alone overcoming it. Nguyên cái đoạn reading passage nó đâu có nói gì về cái khó khăn gì trong chuyện sản xuất đâu. Nếu mà không nhắc đến chuyện difficulty thì sao nhắc đến chuyện vượt qua được. Cho nên cái ý số 7 này là ý không nên chọn, không chọn được. Ý 7, ý nó bẫy mình. Right, so number 7 here is not the thing you need to choose. It's absolutely, you should never choose it. A warm welcome for the device. So basically there was no mentioning at all whether people welcome these devices. So cả cái bài nó chả có cái ý gì nói về con người ta là ta đón mừng, đón chào cái thiết bị này cả. So basically number 9 is out of the question. Nên số 9 cũng không có chọn nha. Alright. So let me move on to question 21 to 26. How the desolinator work? How the desolinator works? Làm thế nào mà cái cỗ máy này nó vận hành? So, just by the title, you know that you can find the answer in paragraph C because C is exclusively explain exclusively how the machine works. Cái đoạn C mình nhìn cái tiêu đề là mình biết là nó nằm ở đoạn C rồi. Tại vì cái đoạn C là nó nói rất là rõ ràng về cách cái máy nó vận hành. Các đoạn khác thì không nói về cách máy vận hành. The other paragraph do not mention about how the machine works, right? So only C. Now, they ask you to choose one word only from the passage for each answer. So you have to filter out all the words and just choose the most important word, okay? Các bạn chỉ được chọn một từ duy nhất thôi, cho nên phải lọc ra một đống cái từ đó, lựa từ nào phù hợp nhất. Now, the energy required to operate the desolator comes from sunlight. So it means here it doesn't require generated power supply, just sunlight. Đó, nó chỉ viết lại nè. The device can be used in different locations. So you can see here, it is easy to transport, means you can bring it anywhere. It can be used in different locations. Đó, dễ dàng di chuyển tức là có thể được dùng ở nhiều cái vị trí khác nhau. As it has
So this one provide an answer to the reason why it is used in different location. Cái chỗ này nó cho cái lý do tại sao được sử dụng ở nhiều vị trí nè. But here they also explain thanks to its two wheels. So two wheels is a thing you need to put in here. Cho nên cái chữ hai cái bánh xe này nè là cái thứ mà các bạn cần điền vào đây. But as it has two wheels, there are two words. Two wheels, but you are only allowed to choose one word. So wheel is the only word you need to put in here. Two wheels thì có hai từ. Cái từ quan trọng hơn chính là chữ wheels. Cho nên phải điền một chữ wheels ở đây, as it has wheels. Now, water is fed into a pipe. Here, water enters through a pipe there. Đó, nó paraphrase thôi. Nước đi qua một cái pipe nè. And a something of water flows over a solar panel. Flow over a solar panel means like it's over the surface of a solar panel. Đó, nó chảy trên cái solar panel, tức là nó chảy trên bề mặt. So the answer should be flow as a thin film between a sheet of double gazing something. Cho nên câu trả lời nó phải nằm đâu đó chỗ này thôi. Flow as a thin film between a sheet of double gazing. But here they say something of water, right? So it must be a thin film of water. Cái chỗ này nó điền là cái gì của nước thì nó phải là một cái lớp mỏng của nước mới đúng. Nó chảy trên một cái solar panel. Nhưng mà lớp mỏng thin film thì là hai từ. Thin film is two words. So which one is more important? Film. And a film of water. Một cái màng của nước. Nó chảy trên một cái solar panel. Okay, now next. The water then enters a boiler where it's turned into steam. So here, where's that? The warm water flow into a small boiler where it's converted to steam. There you go. Đó là câu này nè. Any particle in the water are caught in a something. So they talk about our particles. Here, trap particles. They say the device has a very simple filter to trap particles. It means the particles are caught in a filter. Nó nói là một cái thiết bị này có một cái màng lọc rất đơn thuần, đơn giản để mà bắt lại mấy cái particles. Tức là những cái particle này nó làm sao? Những cái particle này nó được bắt lại ở một cái filter. So 33 is filter. Now, the purified water comes out through one tubes. And all types of something comes out through another. So it's this part. There are two tubes for liquid coming out, one for the waste and another for distilled water. So of course, one is distilled water and one is for waste, right? So here you have to put purified water is one thing. So this one is waste. 24 is waste. Nó có nói là hai thứ đi ra khỏi cái tube. Thứ nhất là nước, thì thứ nhì phải cái waste thôi. All type of waste come out through another. Tất cả các loại chất thải khác thì nó đi qua một cái ống khác. Alright, đi qua một cái ống khác. So, yes. Now, next. A screen displays the something of the device. Một cái màn hình nó hiển thị cái gì đó của thiết bị này. So they say the performance of the unit is shown on an LCD screen. So it means the screen will display the performance of the unit. Tức là cái màn hình nó sẽ hiển thị cái performance của cái thiết bị này. So 25 is performance. Display the performance of the device. So performance 25. And transmit the information to the company so that they know when the desalinator requires something. Và nó chuyển thông tin đến cái công ty để cho họ biết được khi nào cái desalinator cần phải được gì đó. So here, transmitted to the company which provides servicing when necessary. Chuyển thông tin đến công ty mà cung cấp cái dịch vụ sửa chữa, vận hành gì đó khi mà cần thiết. So servicing
is the only word fitted in here. Require servicing. Cái từ servicing là từ duy nhất phù hợp với vị trí này thôi. Khi mà cái desalinator cần phải được service, cần phải được dịch vụ. Okay, I hope that the way I explain it doesn't confuse you. Mình hy vọng cái cách mình trình bày không có làm các bạn bị hiểu lầm hay là thấy khó hiểu. Thank you so much for watching, and please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube của mình và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh đăng ký kênh đó để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể theo dõi follow nhưng đừng kết bạn Facebook mình. Thank you and see you in my next video. Bye bye.